Bạn đã bao giờ thắc mắc về miếng đệm khổng lồ trông có vẻ thừa thãi nằm ngay giữa thân và cánh máy bay chưa? Đây không phải là trang trí đâu nhé. Đây chính là wing to body fairing, hay còn gọi là tấm ốp khí động học. Vậy tại sao máy bay phải cần đến nó? Hãy tưởng tượng nếu không có nó, thân và cánh sẽ tạo thành một góc vuông thô kệch, gây ra những nhiễu động cực lớn khi bay. Tại vị trí này, dòng không khí di chuyển ở tốc độ cao sẽ bị mắc kẹt và tạo ra các túi khí xoáy. Những vòng xoáy này tạo ra lực cản kinh khủng, khiến máy bay phải tiêu tốn nhiều năng lượng hơn để vượt qua. Tấm fairing xuất hiện như một lớp áo che khuyết điểm. Nó biến những góc cạnh trở thành những đường cong mềm mại. Nhờ đó, dòng khí được điều hướng để lướt đi mượt mà dọc theo thân máy bay. Ngoài tối ưu khí động học, nó còn là lá chắn bảo vệ hàng loạt hệ thống điều khiển, đường ống thủy lực và dây điện chạy xuyên suốt từ thân ra cánh. Nó còn là chìa khóa để tối ưu hóa hiệu suất khí động học cho mỗi chuyến bay. Một chi tiết trông đơn giản nhưng lại chứa đựng cả một bầu trời công nghệ. Nhấn follow để cùng Victoria College khám phá thêm những bí mật hàng không nhé.